Việt Nguyễn mến chào cô chú, anh chị em và các bạn. Mình mới phát hiện ra một cái cách mới này. Ốc ngao sò không chỉ nhả sạch hết đất cát mà còn làm sạch hết bùn đất bên ngoài vỏ, không cần tốn tới công sức. Cái vỏ ốc bên ngoài nó sạch trơn luôn à, mình không cần phải chà rửa gì đâu. Cái nồi điện này thấy nó nhỏ vậy thôi chứ nó có vỏ đó. Mình cho vô mình nấu tí xíu là chín nhanh lắm. Nếu anh chị em mình yêu thích thì cùng Việt Nguyễn thực hiện cách làm nè. Từ trước đến giờ mình chỉ làm video là làm sao cho ngao sò ốc hến á, nó nhả hết đất cát thôi. Còn cái vỏ bên ngoài nó dơ, cô chú anh chị em mình cũng phải chà rửa nữa. Nhưng hôm nay có một cái phương pháp mới này thì mình không cần phải chà rửa nó luôn. Mà cái vỏ bên ngoài á, bùn đất cát gì á, nó sẽ nhả hết ra. Nó rất là nhanh chóng mà mình không cần phải dùng tới sức. Thông thường thì mình hay ngâm với muối, nhưng hôm nay Việt Nguyễn sẽ sử dụng cái nước mắm. Mình ngâm với nước mắm khi sau mình luộc lên á, con ốc nó rất là thơm, nó sẽ không có mùi tanh. Cho vô cái phần ốc này khoảng chừng 2 muỗng canh nước mắm. Cho nước mắm vô rồi anh chị em mình nhớ là trộn lên. Mình trộn lên cho nó đều. Nước mắm nó mặn, nó sẽ làm cho con ốc nhả sạch hết bùn đất ra và cũng như là khử hết cái mùi tanh của con ốc. Tiếp đến là một ít cái rượu trắng. Rượu trắng thì mình sử dụng khoảng chừng 2 muỗng canh là được. Khi mình chế rượu trắng vô, cô chú anh chị em mình có nghe tiếng xèo xèo không? Con ốc nó sôi lên luôn á. Tiếp đến là mình sử dụng thêm một ít cái bột baking soda. Cái bột baking soda này là để làm bánh nha các bạn. Mình cho vô khoảng chừng 1/3 muỗng cà phê bột baking soda vô thôi. Cái bột baking soda này nó có nhiệm vụ là làm cho sạch cái vỏ ốc bên ngoài. Khi anh chị mình cho bột baking soda vô rồi, bây giờ mình sẽ trộn lên. Cái thao tác trộn này rất là quan trọng. Mình trộn khoảng chừng 2 đến 3 phút thôi. Lát nữa những cái chất dơ ở bên ngoài cái vỏ con ốc á, nó tự bung ra hết luôn. Nó sẽ làm sạch sẽ con ốc mà mình không cần phải chà rửa gì hết. Chịu khó mình đảo một chút xíu, khoảng chừng 2 phút thôi. Đảo qua đảo về để nó tăng cái sự ma sát. Lát nữa nó tự sạch trơn luôn, không cần phải chà rửa gì đâu. Mình đảo qua đảo về được 2 phút rồi. Bây giờ mình sẽ cho nước vô. Mình mới chế nước vô thôi mà cô chú anh chị mình thấy nước nó dơ ghê chưa? Những cái chất dơ ở bên ngoài cái vỏ ốc á, nó bung ra hết rồi đó. Bây giờ mình ngâm khoảng chừng 15-20 phút. Nó vừa có nước mắm, rượu trắng, rồi bột baking soda nữa. Ngay cái thời điểm này mấy con ốc nó nhảy quyết liệt luôn. Bao nhiêu cái chất dơ á, nó sẽ tự bung ra hết luôn. Ốc mình ngâm được 20 phút rồi, mấy em bò lỉnh nghỉnh hết luôn. Định là tháo chạy nhưng mà làm sao thoát được. Để bây giờ Việt Nguyễn sẽ trộn lên, rồi cô chú anh chị mình xem cái nước nè, nó có dơ hay là không dơ nha. Mình trộn lên, mình thấy nhớt nhau trong con ốc nó ra sạch trơn luôn. Bây giờ mình sẽ vớt ra, rồi rửa sạch lại với nước thêm vài lần nữa, trước khi mình chế biến cái món ăn. Cái nước trong thau nhìn ghê quá chừng luôn. Quá chừng là dơ mà. Sình đất rồi cặn cáo vậy á, nó tuôn ra hết luôn. Nhìn thấy ghê không? Nước thì đen xì xì luôn. Nó nhả sạch trơn hết luôn. Nếu như mình ngâm với muối và ớt thôi á, thì cái nước này nó không dơ vậy đâu. Để bây giờ Việt Nguyễn sẽ chế nước vô, rồi mình rửa thêm vài lần nữa. So với lúc đầu thì cái vỏ ốc bây giờ á, nó trắng tươi luôn. Mà cái cách này mình không cần chà rửa gì hết, nó cũng tự sạch. Cái con ốc len trước khi chế biến món ăn thì anh cho mình phải cắt cái phần đuôi ở bên dưới. Mình cắt bỏ cái phần đuôi đi á,
thì một lát để mình hút ra nó rất là dễ dàng. Hôm nay Việt Nguyễn sẽ nấu cái món ốc len xào dừa. Trước tiên thì mình sẽ cho một ít dầu vô. Dầu nó nóng rồi, bây giờ mình sẽ cho sả cây nè, tỏi và ớt. Mình chỉ đập dập thôi, chứ không có băm nhuyễn. Nếu như anh chị mình thích băm nhuyễn á, thì mình cứ băm nhuyễn nha. Sau khi tỏi xả ớt nó vàng rồi, thì bây giờ Việt Nguyễn sẽ cho ốc vô. Cái mớ ốc len này lúc mình mua là 600g. Chắc cắt bỏ cái phần đuôi đi, giờ chỉ còn khoảng chừng 500g thôi. Cái gốc sả thì mình phi cho vàng, còn cái phần đầu thì mình cắt khúc mình cho vô. Cái nồi điện nhỏ nhỏ này nó rất là tiện lợi, mình cho vô mình nấu tí xíu à, nó nhanh lắm, không cần phải củi lửa gì hết. Bây giờ mình sẽ nêm vô đây 1/3 muỗng cà phê muối. Tiếp theo nữa là nửa muỗng canh đường. Nếu anh chị mình thích ngọt á, thì mình sẽ tăng lên 1 muỗng canh nha. Việt Nguyễn thấy nếu như khẩu vị của người miền Nam á, thì phải sử dụng 1 muỗng canh mới được. Mà mình cũng không thích ngọt nhiều lắm, cho nên sử dụng khoảng nửa muỗng canh thôi. Ốc xào dừa thì phải có nước cốt dừa. Mình sử dụng 1 chén nước cốt dừa. Một chén như vậy nó tương đương khoảng 200ml. Cái con ốc len nó rất là nhanh chín, mình đậy nắp lại, cái nước cốt dừa nó sôi chút là nó sẽ chín. Nước ở trong nồi nó sôi lên khoảng chừng 5 phút là ốc len nó sẽ chín. Mấy con ốc nó ở trên cái bề mặt, bây giờ mình sẽ trộn đều lên. Mình trộn lên rồi mình để khoảng 1 phút nữa là được. Khi nước cốt dừa nó sôi rồi mình để lửa liu riu thôi, chứ nó sôi nhiều quá lát nữa nó bồng con, cái nước cốt dừa nó sẽ không béo. Để bây giờ mình sẽ múc lên ăn thử xem là có còn đất cát gì không. Con ốc len rất là sạch sẽ, không có đất cát gì hết mà rất là thơm. Do là mình có ngâm thêm cái nước mắm á, nó khử hết cái mùi tanh của con ốc nên rất là ngon. Cái món ốc len xào dừa này hấp dẫn nè, ăn hoài không ngán luôn. Và video hôm nay Việt Nguyễn chia sẻ đến đây cũng tạm kết thúc. Mến chúc tất cả các bạn và gia đình thật nhiều sức khỏe và bình an. Việt Nguyễn xin chào và hẹn gặp lại tất cả các bạn ở video kỳ tới.